là bà con cô bác khắp nơi là đang phân vân ở cái điều là tại vì có những cái điều 5 người 10 ý, suy nghĩ là hai anh em tách nhau là có những cái chuyện riêng gia đình hay là chuyện bất hợp tác với nhau. Tại vì ai cũng có chứ không phải riêng gia đình Tấn Beo Tấn Bo. Người ta nghĩ là tách ra để làm cái gì rồi như này nọ, thì có nhiều người bà con giả hỏi Bo nhiều lắm, giả hỏi Beo nhiều lắm. Thì thú thật với bà con cô bác là không có vấn đề gì, có nghĩa là anh em tách ra là cũng anh ba cũng suy nghĩ từ lâu rồi. Khi mà người ta biết Tấn Beo Tấn Bo là từ lâu anh ba cũng muốn tách Bo ra rồi, nhưng lúc đó anh ba tách Bo ra, anh ba sợ một điều là ủa bây giờ tách ra rồi bây giờ Bo nó làm với ai, mà bây giờ tôi làm với ai, tôi làm được rồi đó nhưng mà Bo nó làm với ai, trong khi nó chưa có vững chãi gì trong nghề. Tới hôm nay anh ba Beo đã nghĩ là nên tách Bo ra để cho Bo đi riêng một con đường chính nghĩa. Khi Bo đã đi chính nghĩa rồi, Bo phục vụ cho bà con bằng một cái chính thống hơn, chứ không phải có anh Beo dìu dắt đi kề cận hoài, rồi cái gì cũng ỷ lại, cái gì cũng là Tấn Beo Tấn Bo. Thì ví dụ mấy mốt khán giả kêu Tấn Beo Tấn Bo, Tấn Beo Tấn Bo, thì người ta sẽ nghĩ là có Tấn Beo mới có Tấn Bo, có Tấn Beo mới có Tấn Bo. Thì anh ba Beo muốn tách Bo ra để gì? Không có Tấn Beo thì Tấn Bo kìa, không có Tấn Beo bà con hỏi Tấn Beo Tấn Bo đâu, Tấn Bo nó kìa.